Xin chào tất cả các bạn, số Blitz Fact tiếp theo đã quay trở lại rồi đây. Hãy cùng mình đến với đất nước Nhật Bản, từng có quân đội khiến nhiều đối thủ khiếp sợ trong Thế chiến II. Tuy không được đầu tư nhiều nhất, nhưng lục quân của xứ sở Hoa Anh Đào vẫn chứng tỏ tinh thần võ sĩ đạo khét tiếng của mình, hoàn thành mục tiêu, thâu tóm nhiều nơi ở châu Á. May mắn làm sao khi Nhật chọn Đức là hình mẫu lý tưởng để xây dựng quân đội, dù ban đầu được các cố vấn Pháp hỗ trợ, không thì chúng ta sẽ thấy nhiều cờ trắng hơn đấy. Còn bây giờ, hãy cùng tìm hiểu xem có gì thú vị xoay quanh những chiếc xe tăng được chế tạo bởi quốc gia 4 mặt giáp biển này. Rất nhiều điều độc lạ, tưởng đâu là tàu chiến mini ấy chứ. Nút bấm bí mật đằng sau xe tăng. Trong các cuộc chiến, việc liên lạc giữa bộ binh và thiết giáp rất quan trọng, tạo nên những đợt tấn công hiệu quả, giảm thiểu nhiều thương vong. Từ thời chiến tranh lạnh cho đến nay, các thiết bị giao tiếp đã được phát triển để lính đồng minh dễ dàng tiếp cận xe tăng. Còn ở Thế chiến thứ hai khó khăn hơn, chỉ huy phải quan sát xung quanh hoặc có người bên ngoài gõ lên thân xe để ra hiệu. Các kỹ sư Nhật đã có cách để thông báo cho tổ kíp lái an toàn và nhanh nhất. Xe tăng Hago của lục quân đế quốc Nhật Bản sở hữu một thứ rất tiện lợi, đó chính là nút bấm bí mật ở phía sau thân xe, được ngụy trang giống đinh tán, một tính năng giúp bộ binh liên lạc mà không cần trao đổi bằng lời, đặc biệt cảnh báo xe tăng tránh cán nhầm lính xung quanh. Cải tiến này thực sự làm nổi bật vai trò hỗ trợ bộ binh của chiếc Hago. Ê cơ mà nếu mà cái nút bấm này kẹt thì nó sẽ như nào nhỉ? Kiểu nó sẽ kêu inh ỏi xong rồi khiến cho chỉ huy nghĩ rằng là xung quanh xe toàn người ấy nhỉ? Thêm một sự thật nữa về Hago, chiếc xe này đã đem lại chiến thắng đấu thanh đầu tiên ở Thái Bình Dương với Hoa Kỳ. Một chiếc M3 Stuart bị phá hủy bởi một cuộc tấn công bất ngờ, cùng với những chiếc khác bị hư hại khi đang rút lui. Xe tăng trở thành xe cảnh sát. Sau khi Nhật đầu hàng vô điều kiện, Mỹ bắt đầu quá trình tiếp quản. Các đợt ném bom đánh phá trước đó khiến lực lượng cảnh sát chịu rất nhiều thiệt hại về phương tiện bọc thép, gây khó khăn khi truy đuổi tội phạm. Chính vì vậy, họ đã tái sử dụng những chiếc xe tăng Hago vốn được sản xuất với số lượng lớn trong chiến tranh, biến chúng thành xe cảnh sát và dân sự. Những phiên bản này đều gỡ bỏ tháp pháo, thay thế bằng cabin khép kín đơn giản. Loại khác còn bổ sung thêm cả máy ủi. Không biết có băng đảng Yakuza nào dám chơi đùa với nó không? Giờ bật thêm con beat Tokyo Drift thì hết ý, chẳng ai dám tranh đường. Cũng có thể bộ manga và anime Dominion Tank Police lấy cảm hứng từ chiếc xe tăng này chăng? Storm Tiger phiên bản Nhật. Chắc hẳn mọi người đều biết đến chiếc Storm Tiger được trang bị cỡ nòng siêu bự 38cm. Anh bạn Nhật cũng chẳng hề thua kém khi phát triển Hato, pháo tự hành dựa trên khung gầm Type 4 Chito, lắp khẩu cối tên lửa 30cm có trong biên chế quân đội. Chỉ riêng vũ khí chính đã nặng tới 1,5 tấn. Để giữ thăng bằng cho xe, nòng pháo không thể nâng quá 50 độ. Nó có tầm bắn 3.000m, phóng một quả đạn 170kg. Tính sơ sơ thôi đã uy lực hơn nhiều so với chiếc Storm Tiger rồi. Nguyên mẫu đầu tiên được hoàn thành vào cuối năm 1944. Kết quả thử nghiệm khả quan cho thấy đây sẽ là một vũ khí hiệu quả nếu được triển khai. Vào đầu năm 1945, do chi phí sản xuất quá cao và Nhật Bản ưa chuộng các loại xe mang nhiều nòng pháo tên lửa từ Đức hơn, chỉ có 4 chiếc được chế tạo và sẵn sàng tử thủ đến cùng để chiến dịch tấn công vào chính quốc của đồng minh diễn ra. Đáng tiếc là nó chưa bao giờ được thể hiện sức mạnh. Những biến thể kết hợp hải quân độc lạ. Type 97 Chiha, mọi người hay quen gọi về cái tên thân thuộc là chị Hà. Mẫu xe tăng được sản xuất nhiều thứ hai bởi đế quốc Nhật, thành phần quan trọng của lục quân trong suốt chiến tranh. Chính vì số lượng lớn như vậy nên có vô vàn biến thể của chúng được tạo ra với nhiều mục đích khác nhau, ví dụ như được trang bị cỡ nòng lớn hơn. Phiên bản sử dụng hải pháo 12cm hay còn được các dân chơi War Thunder biết đến với cái tên Chiha Long Gun chim dài. Dự án bí ẩn với chỉ một phương tiện được chế tạo, sửa đổi bằng cách gỡ bỏ tháp và lắp khẩu súng từ tàu chiến để tăng cường hỏa lực. Chỉ có thể khai hỏa khi khẩu súng thẳng với thân, đảm bảo tính ổn định, nhưng lực giật mạnh vẫn làm nó hư hại khung gầm. Một kế hoạch khác là sử dụng luôn cả thân xe bị hỏng để khỏi phải lo lắng vấn đề trên, đặt cố định và bắn thẳng trực diện vào quân đội đồng minh đang đổ bộ. Khi tình hình chiến sự Thái Bình Dương đang dần bất lợi, Nhật đã tìm cách tăng cường khả năng phòng thủ bờ biển. Với số lượng pháo hải quân dư thừa mà chiến hạm thì chìm nghỉm, các kỹ sư đã quyết định trưng dụng chúng để củng cố cho các xe tăng. Kết quả của những nỗ lực đó là sự ra đời của Chihakai, thay thế hỏa lực chính 47mm sang một loại lựu pháo 12cm, được phát triển thành vũ khí đa năng. Với loại đạn nổ tương tự như bom chìm sẽ bắn xuống biển chống lại tàu ngầm. Đạn còn lại có thể hẹn giờ hoặc kích nổ khi va chạm. Nhiều giả thuyết dùng để phòng không tầm thấp. Mặc dù chiếc xe này thực hiện nhiệm vụ của cả hải quân và không quân, nhưng lại đấu tăng rất kém. Người ta cho rằng hỏa lực của nó chỉ hiệu quả khi chống lại các đội hình bộ binh lớn, vị trí phòng thủ kiên cố hoặc xe bọc thép nhẹ. Còn với xe tăng Sherman của Mỹ thì kíp lái đau đầu đấy. Pháo chống tăng Hori có độ hạ nòng tốt hơn. Những tăng thủ World of Tanks PC và Blitz chắc chắn không xa lạ với nhánh pháo chống tăng Hori của Nhật Bản. Đáng buồn là Wargaming đã kiềm chế lại một chi tiết ngoài đời, khiến cho chúng ta cảm thấy bất lợi khi giao tranh trên những địa hình đồi núi.
Trong bản thiết kế, trên nóc có xuất hiện các cửa đóng mở được, giúp bệ khóa nòng nhô ra khỏi cabin và khẩu pháo hạ xuống tốt hơn. Điều này rất cần thiết với những thiết kế vũ khí chính được đặt ngược về phía sau xe, nhưng vào game thì chỉ làm cảnh, hoàn toàn không sử dụng được. Mà cái gì khó quá thì hãy để War Thunder lo. Nhà phát triển game này đã thêm vào cơ chế nâng hạ bệ khóa nòng, giúp trải nghiệm người chơi tốt nhất. Thực ra World of Tanks có thể làm chúng giống một vài xe tăng hạng nhẹ của Đức thì hay biết mấy, chắc là do lười quá đó. Xe tăng kết hợp tàu hỏa. Để đối phó với những chiến dịch du kích của Trung Quốc nhắm vào các tuyến đường sắt quan trọng, Nhật đã phát triển một loại xe tăng nhỏ có khả năng chạy trên cả mặt đất và đường sắt. Type 95 Soki được sản xuất nhằm phục vụ mục đích này. Nó có một thiết kế 2 trong 1, vẫn sở hữu hệ thống xích như xe tăng, đồng thời cũng được lắp đặt các bánh xe lửa có thể nâng hạ. Chỉ mất 1 phút để có thể chuyển chế độ từ đường sắt sang đường đất và 3 phút chuyển ngược lại. Tất cả quá trình này đều được thực hiện ngay trong xe, đảm bảo an toàn cho kíp lái. Không những thế, các bánh xe lửa còn có thể điều chỉnh độ rộng để có thể phù hợp với nhiều đường ray khác nhau. Vì không có vũ khí chính lớn nên nó được xếp là xe công binh. Tốc độ tối đa trên đường ray có thể đạt 72 km/h và giảm xuống nếu kéo thêm các toa hàng. Type 95 Soki cũng đã chứng tỏ khả năng khi gây rắc rối cho quân đội Trung Quốc từ chiến đấu cho đến trinh sát. Xe tăng thế chiến biết bơi. Ngay từ năm 1928, quân đội Nhật Bản đã phát triển xe tăng lội nước và tạo ra một số mẫu thử nghiệm. Đến năm 1940, Hải quân mới tìm ra giải pháp, vẫn là chiếc Hago làm cơ sở, bổ sung các phần phao nổi bằng thép và cấu trúc thượng tầng được lắp đặt, kết hợp với 2 chân vịt phía sau. Type 2 Kami trở thành xe tăng lội nước hiệu quả nhất trong Thế chiến II. Tuy nhiên, với thiết kế phức tạp và chi phí tốn kém, nó chỉ được sản xuất với số lượng gần 200 chiếc, biên chế vào các đơn vị xe tăng đổ bộ. Sau thành công của Kami, Hải quân tiếp tục lên đời loại xe thay thế lớn hơn, mạnh mẽ hơn. Năm 1943, họ cho ra mắt Type 3 Kachi, một mẫu xe tăng hạng trung lội nước. Phiên bản đặc biệt hơn thay đổi phần thân hình trụ giống với tàu ngầm để chịu được áp suất cao 100m dưới biển Thái Bình Dương. Chúng sẽ xuất phát từ tàu ngầm một cách bí mật, thực hiện các nhiệm vụ quan trọng. Đến cả thế hệ tiếp theo là Type 4 Katsu còn mang cả ngư lôi, cứ như mấy ông hải quân thấy chiến hạm chưa đủ, muốn mang cả thiết giáp ra biển trời cho nó rôm rả vậy. Quốc gia đầu tiên sử dụng động cơ diesel lên xe tăng. Liên Xô cực kỳ nổi tiếng với động cơ diesel V2 mạnh mẽ trên những chiếc T-34, KV hay IS, đến mức dường như mọi người đều cho rằng họ là nước đầu tiên sử dụng loại động cơ này trên xe tăng. Thực tế không phải như vậy, Nhật Bản mới là nước tiên phong sử dụng. Chiếc Type 89 Eagle được sản xuất số lượng lớn từ sớm những năm 1930 nhưng lại không gặt hái được nhiều thành công như huyền thoại T-34 của Liên Xô. Thành ra việc chúng có động cơ diesel trước hay sau cũng không được quan tâm đến nữa. Những samurai sắt cuối cùng. Trước Thế chiến II, Nhật Bản cũng bắt đầu xây dựng lực lượng thiết giáp riêng. Vì công nghệ chưa bì kịp với phương Tây nên họ đành nhập khẩu những phương tiện này từ Anh và Pháp. Xe tăng đầu tiên lục quân sở hữu chính là Mark 4, sau đó mới bắt đầu phát triển riêng. Tuy ban đầu không được chú trọng, nhưng càng về cuối cuộc chiến, Nhật Bản mới tạo ra những dòng hiện đại hơn, đối trọng với những chiếc Sherman của Hoa Kỳ đang tiến đánh từng hòn đảo. Hàng loạt xe tăng như Chihe, Chinu, Chito được sản xuất nhưng không đáng kể, chỉ để chúng nằm im ở nhà để bảo vệ chính quốc, chẳng bao giờ được đưa ra tiền tuyến. Có lẽ các xe tăng này chỉ được coi là quân dự bị trong phòng trưng bày. Samurai sắt cuối cùng được chế tạo là Type 5 Chiri, được thiết kế trở thành Killer of Shermans, phương tiện tốt nhất để đế quốc Nhật Bản đạt đến mức độ nguy hiểm như Tiger hay Panther của Đức. Họ tự tin hủy bỏ dự án Chito để dồn lực sản xuất. Hơi buồn là Mỹ không có thời gian để đầu tăng vì họ bận đi trồng nấm rồi. Thành quả cuối cùng của lục quân Nhật Bản đã bị lực lượng Hoa Kỳ thu giữ, đem về rồi mổ xẻ và loại bỏ vào năm 1952. Và để tráng miệng cuối video, mình sẽ kể cho mọi người nghe về giải đấu World of Tanks có 102 ở Nhật Bản. Vào năm 2016, một sự kiện chung kết của World of Tanks PC được diễn ra tại Akihabara Esports Square. Mọi thứ trông rất bình thường cho đến khi bạn biết được rằng người dẫn chương trình là một nữ diễn viên phim 18. Vậy thì có gì thú vị khi cô ấy được mời đến một nơi toàn dành cho những game thủ thi đấu với nhau cơ chứ? Giải đấu có 3 vòng loại, buồn khi những đội tham gia không thể đi tiếp được vào vòng trong. Nữ MC quyến rũ này đã không ngần ngại an ủi họ bằng cách tặng cho người thua cuộc quần áo cô ấy đang mặc ở trận bán kết. Có vẻ như điều này khá bình thường với văn hóa nơi đây. Nhưng sốc hơn nữa, vào ngày diễn ra chung kết, đội thua sẽ nhận được quần lót cô ấy đang sử dụng khi đứng trên sân khấu. Để chắc chắn đây là hàng real 100%, nữ diễn viên này đã ký tên trực tiếp trước mặt mọi người luôn cơ. Đây có thể là một giải đấu mà đội chơi nào cũng muốn thua hơn bao giờ hết. Tiền thưởng gì giờ này nữa, các tăng thủ cứ mắc lỗi mất điểm và nhận bảo vật quý mang về đóng khung kính luôn thôi. Và đó cũng là điều thú vị cuối cùng về Nhật Bản cho số Blitz Fact ngày hôm nay. Có rất nhiều điều hay ho khác đang chờ đón các bạn phía trước. Đừng quên like video, chia sẻ và đăng ký kênh nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Bye bye!